Thằng Nga này ăn trầu nhiều quá bị say rồi. Nhiều đó thôi trời. Dặn lớn lên chút. Dặn lớn lên. Lớn lên đi. Không có dặn lớn lên đi. Ờ vậy đó. Dặn lớn lên đi. Không rồi rồi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.